Có những người ngày đêm ngóng đợi, làm ta thương vời vợi cả lòng. Những người vợ đứng trong chồng, người nông phu đợi trên đồng lúa reo. Đợi nước lớn thuyền chèo về bến, đợi bình minh chim đến hót ca. Mùa xuân tràn ngập lá hoa, người thương người cũng như là anh em. Có những kẻ ngày đêm chờ đợi, chỉ làm đời lầm lỗi nhiều hơn, ngập ngừng do dự phân vân, người đi khuất bóng mới thầm tiếc thương. Đời là những nẻo đường đau khổ, mà thời gian sóng vỗ không nguôi. Đạo màu nào có xa xôi, gắn lòng tu tập để thôi đợi chờ. Mùa xuân đến tự bao giờ, chúc nhau về với bến bờ an vui. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.